Okay, class. So this is Unit 5 of my book, English Vocabulary V1. And this is a unit about dream and wishes. Chào mừng các bạn một video khác của cho này nha. So, cái bài hôm nay là lớp IELTS 41. Chúng ta sẽ làm cái bài số 5 của cuốn sách English Vocabulary của Johnny viết. English Vocabulary V1. Và bài này nói về dreams and wishes, những cái ước mơ và những cái điều ước. Okay, so we talk about dreams, ambitions and wishes. Okay, so we have dream. The word dream is a verb and a noun as well. Nó vừa là có thể là danh từ, động từ luôn nha. So, giấc mơ hoặc là nằm mơ. Giấc mơ hoặc là nằm mơ hoặc là ước mơ. So basically the verb form is to dream of to dream of something, nằm mơ thấy cái gì đó. So like for example, I dream of my family, for example. Tôi mơ về gia đình của tôi. I dream of my family. So you can say to dream of becoming something. To dream of becoming something. Mơ để trở thành ai đó. Mơ về việc trở thành ai đó. Hoặc cái gì đó. So basically, for example, to dream of becoming something. For example, I dreamed of becoming an IT specialist, for example. Tôi mơ về chuyện trở thành một chuyên gia về IT chẳng hạn. I dreamed of becoming an IT specialist. Okay, so let's talk about ambition now. Ambition là tham vọng. Basically, ambition can be a good thing. Mostly it's a good thing, but it can also be mostly it's a good thing, but it can also be a bad thing too. Yes, When a loss of money. Yes, sometimes it can be a bad thing. Đôi khi là ambition có thể là một điều không tốt nếu mà nó mang tính tham lam á. If you are ambitious, it's a good thing. Nếu mà các bạn ambitious, có tham vọng, đó là điều tốt. It's ambitious. Ambitious. Có tham vọng. It's actually a good thing. Nhưng mà if too much, it become greedy. It become greedy. Tham lam, it's a bad thing. Tham lam đương nhiên là một điều xấu rồi. Greedy, it's a bad thing. So, ambition can be countable, of course. Những tham vọng có thể đếm được mà. Dream also can be countable. And wishes also can be countable too. So, what is wish? Wish is a noun, điều ước. Điều ước. So, the verb form is to wish. To wish for something. Or you can say to wish một người nào đó. A person. I wish you something. Like I wish you love and happiness, for example. Tôi mong ước cho anh chị có được tình yêu và sự hạnh phúc chẳng hạn. I wish you, to wish a person something. For example, he wishes for peace in this country. Ông ta hy vọng là có hòa bình trong đất nước này. He wishes for peace in this country. Another, she wishes me a pleasant journey. Cô ta cầu mong cho tôi có một chuyến đi vui vẻ. She wishes me
bà ta cầu mong cho tôi một chuyến đi vui vẻ. She wishes me a pleasant journey, for example. Okay, so we have wishes, ambitions, and dreams. So let's talk about dreams and ambition first. Now, so class, please answer this question about yourself. So, is there anybody in this class who is younger than 18 years old? Có ai lớp mình nhỏ hơn 18 tuổi không? No. Oh, so you are all in working age. Các bạn đều đang ở độ tuổi lao động á. So you are all in working age. Yes. Yes, I am. Thực sự là trên 18 tuổi là đã lao động được rồi. So if you're more than 18 years old, you are in working age already. I see. So I cannot ask the first question, what would you like to do when you grow up? Because you are more than 18 years old already. Mấy bạn hơn 18 tuổi thì đâu có thể hỏi được là anh chị hoặc là em mong muốn điều gì khi em lớn lên đâu. No, I cannot say, ask that. Nhưng mà mình có thể hỏi câu, but I can ask you what did you want to do when you grow up? I can ask this one. Em đã muốn làm gì khi mà em lớn lên? I can ask that. What did you want to do when you grow up? I can ask this one because I can ask this to ask you when you were younger. Khi các bạn còn trẻ hơn thì các bạn đã mong muốn là mấy bạn lớn lên làm gì? I can ask this when I wanted to ask about when you were younger. What did you want to do when you grow up? Like for example, Mr. Tu, what did you want to do when you grow up? Yeah, well, basically... Okay, let's just say when I was, like for example, 10 years old, 8 years old, 15 years old, you know, you should mention the time. You should mention the time. Nên nói thời gian, mốc thời gian nhé. Yeah. Well, basically when I was 10 years old, I want to become an accountant because you know I want to learn how to make a lot of money and how accountant doesn't make a lot of money, you know. And how to invest in stock market. Yeah. How to invest in the stock market. I see. Good. How about now, Mr. Tu? Yeah. How about now? What do you dream of? Right now, I sometimes invest stock market. Yeah. Right now, I want to invest in the stock market. I see. Do you have any dreams or ambition, Mr. Tu? Yeah, Maybe you want to have a bigger house, a bigger car, more friends, more connections, maybe. I see. To be honest, I dream to get promotion in the future. You dream of getting. Đằng sau giới từ là nếu mà verb phải verb in. Of getting so after promotion. preposition, if you use a verb, it must be verb ing form. So I dream of getting a promotion. Yeah. I dream of getting a promotion in the workplace. Tôi mơ về chuyện được thăng chức ở nơi làm việc. Well, that's a common dream, một cái ước mơ khá là common đấy. How about you, Miss Ian? So, tell us about your dreams and ambitions, please. Yes, when I was in the high school, my dream just simply to high school. When I was in the high school. School. Không phải là school. It's not school. It's school. When I was in high school, I dreams like
I Or dreamt. So I dreamt. Or my I dream, dreamt. I dreamt of being. my dream lies all the friends in my age to be study in the university. So you study in the university, I see. But Miss Ian, what major or what field of study, cái ngành học nào do you want to study? On this age, I want to be the law. A what? Law. A law. You mean legals? You want to study in major of law? I see. Yes, but So you would like to become a lawyer? but I give up and Why? What is the problem? because It's my too mom hard. my mom told me that this major is too hard for her. Of course, it's really hard. It's really, really, really hard. Oh, I see. So Yeah. right now, what do you want to become? I want to become a good negotiation. Negotiator. Negotiator là cái người mà đàm phán tốt. Negotiator. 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 Let me check this word. Just a moment, please. Negotiator. It's negotiator. It's negotiator. Okay. So negotiator. Negotiator. Negotiator is someone who tries to help two groups who disagree to reach an agreement with each other, usually as a job. Cái người mà ráng làm sao giúp hai cái nhóm mà bất đồng ý kiến với nhau để đạt được một cái thỏa thuận với nhau, thường như là một cái công việc, đó là người đàm phán. A negotiator. Very good, very good. Perfect. Now how about Miss Mer, please? So, can you tell us about your dream and your ambition, please? When I was a child, I dreamt of becoming an author. Of becoming. Dreamt of becoming an author. An author. Very good. An author, một tác giả, isn't it? Also, and publish my own book. Publish my own. Own. My own book. Like me, right? Right. Okay. Of course. So, how do you achieve that goal? Can you tell us, please, Miss Ma? What are your steps? Like, do you plan on how to achieve that goal? No, I had another dream right now. Okay, so you have another dream right now. What's that dream? Yeah. Now I want to be an expert in my majors. It's about I want to be an excellent doctor. Oh, an excellent doctor. I see. But Miss Ma, are you still in school? Are you still studying in a university? No, right now I'm working. Right. You are working as a doctor right now. Yeah. Oh, I forgot. Sorry. Now, okay. So, let's ask Mr. Phúc. So, when you were a child, Mr. Phúc, what did you want to become? When I was child. When I was a child. When I was child. When I was a child, because khi tôi còn là một đứa bé. When I was a child. When I was a child, I dreamed of becoming a past tense. Dreamt. The dream of becoming
A soldier. A soldier. You mean Soldier. soldier. Dreamt. US is dreamed, but UK is dreamt. You see, you wanted to become a soldier. How about now? And now I am engineer. Now you are an engineer. But what happened to that dream of yours? So you no longer want to... I no longer want to become something. Tôi không còn muốn trở thành gì đó. Tôi không còn muốn trở thành cái gì đó. Like you no longer want to become a soldier. So what happened to that dream? Was it because some you don't like it anymore, or maybe because of some I what other have reasons? a problem with my eye. You have problems with your eyes, I see. But soldiers can still wear glasses, you know. That I wear glasses, so I can become a soldier. A soldier. Soldier. Well, you know, these days there are many ways a person can fix their eyesight, you know. Their eyesight, tầm nhìn mắt. You can go to the doctor for that, no problem. Okay, anyway. So, how about Mr. Nghiêm? Tell us about your dream, please, can you? When I was 10, I try to remember. Say again? When I was 10. Was 10, I more Spider-Man. You wanted to be a Spider-Man. Yeah. So you love Marvel movies, right? Yeah. You Because love Marvel films and movies. How about now? Yeah. And now I am studying at university. So what major or what field of study are you studying now in university, and do you like that field? My major is information technology. And IT, information technology, I see. And do you like that field? I like because I like coding. I like coding, I see. Yeah. I like coding at every night. Every night you like coding, okay. Just like every night I like gaming. So okay, now right, okay, I think it's good enough now. Let's go to 1.2. So listen to the recording and fill in the flow chart below. So you all have your PDF I gave you, right? Of course you do. So now please read this one first. Mấy bạn đọc này đi đã. Và điền vào cái flow chart là cái biểu đồ mà theo cái đường dẫn như này nè. Flow chart is basically it follows a direction, you know. Nó theo một cái direction, it follows a direction, nó theo một cái chiều hướng nào đó. So, moment please. I wish I could make it easier to read, like, you know. Okay, anyway, so spend some time to read this one first. Các bạn đọc hết mấy cái nội dung này hết đi đã. Like we have 20 places to fill in, you know. Chúng ta có 20 cái chỗ để điền vô nha. Các bạn đọc đi đã. Alright, so what do we have here? Oh, excuse me. I need to click on something. Stereo. Okay. So let's fill in this one. You listen to the recording and fill in the flow chart below. Let's listen 3 times. Okay, nghe 3 lần nha mọi người. Như bình thường thôi. So, where is the, okay, 5. John. You. Okay. First thing first. 80. Let's do it 80%. And now increased it to 72. Okay. Rồi bắt đầu mọi người. John.
Years ago, I wanted to be a doctor, but since I thought about all the hours that I'd have to work, and the low pay, I decided to give up that idea. So now, I am studying interior design because I want to work in that field, and it looks like a really attractive field where I can use my creativity a lot. The trade-off is that the field is relatively new to my country, and my salary might not be great. Besides, I also think that taking a degree program in accounting might be a good idea, since I heard the pay is good, and there's a big demand for it, so I'm searching for an online program now. Susie. About me, my grandparents are both lawyers. My dad works as a doctor in the local hospital, and my mom owns a large shop selling clothes. However, I do not find any of those jobs appealing at all, and I actually want to be a psychologist because I've always been interested in helping people with their troubled minds. There's been a growing demand for this profession since many these days suffer from mental conditions such as depression and PTSD, post-traumatic stress disorder. And I'm sure the pay is good, but I'm just not so sure about whether I can endure all those years of study, and the training costs so much. Jack. I'm sure when people ask about dreams and ambitions, they would just think about future jobs, career path, and so on, but rarely do I find anybody talking about being happy. Like, a lot of people don't take their mental health seriously, and they just work so hard for their goals and draining their mental energy. When they suffer from pain and depression, they would just try to ignore it and think that it would just go away, but sadly it doesn't though. So I want to be happy, to have just enough money, so I can live comfortably. I also want to learn more languages, and do artistic things, like painting, or playing the piano or the guitar. Okay, now let's do it again, but 90%. 90. John. Years ago, I wanted to be a doctor, but since I thought about all the hours that I'd have to work, and the low pay, I decided to give up that idea. So now, I am studying interior design because I want to work in that field, and it looks like a really attractive field where I can use my creativity a lot. The trade-off is that the field is relatively new to my country, and my salary might not be great. Besides, I also think that taking a degree program in accounting might be a good idea, since I heard the pay is good, and there's a big demand for it, so I'm searching for an online program now. Susie. About me, my grandparents are both lawyers. My dad works as a doctor in the local hospital, and my mom owns a large shop selling clothes. However, I do not find any of those jobs appealing at all, and I actually want to be a psychologist because I've always been interested in helping people with their troubled minds. There's been a growing demand for this profession since many these days suffer from mental conditions such as depression and PTSD, post-traumatic stress disorder. And I'm sure the pay is good, but I'm just not so sure about whether I can endure all those years of study, and the training costs so much. Jack. I'm sure when people ask about dreams and ambitions, they would just think about future jobs, career path, and so on, but rarely do I find anybody talking about being happy. Like, a lot of people don't take their mental health seriously, and they just work so hard for their goals and draining their mental energy. When they suffer from pain and depression, they would just try to ignore it and think that it would just go away, but sadly it doesn't though. So I want to be happy, to have just enough money, so I can live comfortably. I also want to learn more languages, and do artistic things, like painting, or playing the piano or the guitar. Okay, now một lần nữa các bạn. 100%, 100% nè. John. Years ago, I wanted to be a doctor, but since I thought about all the hours that I'd have to work, and the low pay, I decided to give up that idea.
So now, I am studying interior design because I want to work in that field, and it looks like a really attractive field where I can use my creativity a lot. The trade-off is that the field is relatively new to my country, and my salary might not be great. Besides, I also think that taking a degree program in accounting might be a good idea, since I heard the pay is good, and there's a big demand for it, so I'm searching for an online program now. Susie. About me, my grandparents are both lawyers, my dad works as a doctor in the local hospital, and my mom owns a large shop selling clothes. However, I do not find any of those jobs appealing at all, and I actually want to be a psychologist because I've always been interested in helping people with their troubled minds. There's been a growing demand for this profession since many these days suffer from mental conditions such as depression and PTSD, post-traumatic stress disorder. And I'm sure the pay is good, but I'm just not so sure about whether I can endure all those years of study, and the training costs so much. Jack. I'm sure when people ask about dreams and ambitions, they would just think about future jobs, career path, and so on, but rarely do I find anybody talking about being happy. Like, a lot of people don't take their mental health seriously, and they just work so hard for their goals and draining their mental energy. When they suffer from pain and depression, they would just try to ignore it, and think that it would just go away, but sadly it doesn't though. So I want to be happy, to have just enough money, so I can live comfortably. I also want to learn more languages, and do artistic things, like painting, or playing the piano or the guitar. Ok, rồi mọi người. It's at the end. Ok, thì cái bài hôm nay thì chúng ta nó sẽ có một cái như thế sau. Đôi khi á là chúng ta nghe một cái gì đó nhưng mà cái câu hỏi nó có thể nó không có hoàn toàn là ở cái dạng đó, mình phải suy luận chút xíu. So sometimes the question might not be in the same form that you heard in the listening. So now I'm increasing the difficulty a little bit. Cái mức độ khó bắt đầu tăng lên chút xíu rồi đó. So you have to think which word is suitable to put in there. Các bạn phải nghĩ là cái từ nào nó suitable, nó phù hợp để đặt vào đó. So let's go to audio files at the back of the book. Now, Phúc em đọc trước đi. Okay, dream and wishes. Phúc, Mr. Phúc, John. Okay. Years ago, I wanted to be a doctor. John, years ago, I wanted to be a doctor, but since I thought about all the hours, Since I thought about all the hours that I would have to work. I thought about all the hours that I would have to Cái đó là I work. would have đó. That's I would have. So I'd have to work. I'd have to work. All the hours I'd have to work. That I don't have to work, and the low pay. And the low pay. I decided to give up that idea. So now I am studying interior designer. Interior design. So interior design, yeah. Interior design. Because I want to work in that field, and it looks like a really attractive field where I can use my creativity a lot. The trade-off is the trade-off. The trade-off. Is that the field is relatively new to my country, and my salary might not be great. Besides, my salary might not be great. Great. Besides,
I also think that taking a degree Taking, this is program. taking a degree program. I also think that Taking a degree a program. degree program is accounting might be a good idea, since I heard the pay is good and there is a big demand. No, there's a big demand. The pay is good and there's a big demand for it. The pay is good and there is a big The pay. The pay. The pay is good and there is a big demand for it. The pay is good and there is a big and there's a big kéo dài big demand for it. A big demand for it. So I'm searching for an online program now. So I am searching for an online program now. Okay, very good. Years ago, nhiều năm về trước, tôi đã muốn trở thành bác sĩ, một bác sĩ, chứ muốn trở thành một bác sĩ. But since I thought about all the hours that I would have to work and the low pay, I decided to give up that idea. Nhiều năm về trước tôi đã muốn trở thành một bác sĩ, nhưng mà từ khi tôi đã nghĩ về tất cả những cái tiếng đồng hồ mà tôi đã phải làm việc và cái lương, cái tiền lương mà trả tiền nó thấp lắm, the low pay, tôi đã quyết định là bỏ cuộc cái ý tưởng đó, bỏ rơi cái ý tưởng đó, bỏ đi ý tưởng đó. So now I'm studying interior design because I want to work in that field. Cho nên bây giờ tôi đang học cái ngành thiết kế nội thất bởi vì tôi muốn làm việc trong cái ngành nghề đó, cái field có thể là ngành nghề hoặc cánh đồng hoặc là cái mảng này đó. And it looks like a really attractive field, attractive, và nó có vẻ như là một cái ngành nghề mà một cái mảng mà rất là hấp dẫn. Where I can use my creativity a lot. Nơi mà tôi có thể sử dụng cái creativity, cái sức sáng tạo của tôi rất là nhiều. The trade-off is that basically the trade-off is something not so good about a good thing. Một cái điều mà không tốt lắm về một cái điều mà tốt đẹp. Ví dụ như là một cái điều mà bù trừ lại á, một cái điểm bù trừ lại của một cái gì đó. So nothing is perfect. Chẳng có cái gì mà perfect đâu. Chẳng có gì mà hoàn mỹ đâu. So there's always a trade-off, luôn luôn có điểm bù trừ lại. The trade-off is that the field is relatively new to my country. Relatively new. Tương đối mới. Cái field, cái ngành đó, cái điểm bù trừ là cái ngành đó nó tương đối mới đối với đất nước của tôi. And my salary might not be great. Và lương tháng của tôi chắc cũng không thể nào mà tuyệt vời lắm, không thể nào lớn lắm được đâu. Không thể nào nhiều lắm được đâu. Besides, ngoài ra thì sao? I also think that taking a degree program, tôi cũng nghĩ rằng cái chuyện taking a degree program, to take a program, học một chương trình mà cấp bằng, tức là bằng cử nhân á, in accounting, về kế toán. So accounting, kế toán, might be a good idea, có thể là một cái ý tưởng tốt đấy. Since I heard the pay is good, từ khi mà tôi nghe thấy là cái trả lương nó tốt lắm á. And there's a big demand for it. Demand. So demand là nhu cầu, sự đòi hỏi, có nhiều nhu cầu cho cái ngành đó. So I'm searching for an online program now, cho nên tôi đang tìm kiếm một cái chương trình trực tuyến trên mạng bây giờ. Alright, very good. Now, so Miss Mer, please. Thế em hỏi tí thôi. Yes. Interior với lại furniture thì nó khác nhau gì ở đây? Interior means like everything inside of a house. Tất cả những thứ gì bên trong một căn nhà nó gọi là nội thất. For furniture is basically furniture is basically all the objects that we use, like tables, like chairs, like
cabinets, wardrobes. So it talks about objects, you say furniture, but we want to talk about things inside of something else, then you use the word interior. Nó giống như là khi mà nói về đồ đạc á, thì mình dùng chữ nội thất, lại là furniture, đồ nội thất furniture. Còn khi mình dùng cái chữ interior là mình nói về những cái thứ nằm ở bên trong của một cái gì đó, tức là nó không cần phải là căn nhà nha, có thể là một cái chiếc xe mà bên cái khu vực bên trong của nó, hoặc là bên trong một cái máy bay, khu vực bên trong của cái gì đó. You understand what I mean, right? Okay, so it's just inside of something, like inside of a vehicle, inside of a car, inside of a bus, inside of an airplane. Does that answer your question? Does that answer your question? Câu này nó có trả lời được câu hỏi của em không? Yeah. Okay, good. Now, so Miss Mer, please. Yeah, Susie. About me, my grandparents are My both grandparents are both lawyers. Chữ thờ thè lưỡi. Both lawyers. My dad works as a doctor. My dad works as a doctor. Works as doctor. No, các bạn. Khi nói về công việc người nào đó làm, mình phải có an nha các bạn. Bắt buộc nha, đó là quy luật đó. So when you talk about the job someone does, you have to use an. Like for example, works as a doctor, work as an engineer, for example. Bắt buộc luôn á, quy luật á. Yeah. My dad works as a doctor. Mình nối âm lại as thầy. As a. My dad worked as a doctor. As doctor. In the local hospital. Is the local hospital. And my mom owns a large shop selling clothes. A large shop selling clothes. Mm-hmm. However, I do not find any of those jobs appealing at all. However, I do not find any of those jobs appealing at all. Appealing at all. Appealing at all. Appealings mean attractive, you know. Hấp dẫn. Attractive, appealing at all. And I actually want to be a psychologist. And I actually want to be a psychologist. No, nhớ âm 2. Psychologist. Second psychologist. Bác sĩ tâm lý. Psychologist. So anything to do with psych. Anything to do with psych, it means the mind, you know. Cái đầu. Tâm lý, cái đầu. Anything to do with psych is about the mind, you know. What we think, how we feel is about the mind. So logi means to study. Học về cái đó, nghiên cứu về cái đó. Psychologist is the doctor who study about the mind of people. Cái người bác sĩ mà học về cái đầu hoặc là cái tâm lý, cái cách người ta cảm thấy gì, nó chính là bác sĩ tâm lý. Okay, I actually want to be a psychologist. Cái chữ CH ở trong nhiều từ tiếng Anh đọc là âm K. So CH in a lot of English words pronounced like a K. Psychologist. Miss Ma? Yeah, because I've always been interested âm đầu. Interested in helping people. In helping people with their troubled minds. Their troubled mind.
những cái đầu bị rắc rối tức là sao? Tức là những cái đầu mà giống như nó không được bình thường, nó giống như nó có vấn đề á các bạn. So troubled mind is another way to say that these people are not healthy. Những người đó không healthy, không có lành mạnh, nó không có ổn. It's not healthy, it's not okay inside their head. There's been a growing demand for this profession. There's been a growing demand for this profession. Since many these days suffer from mental conditions such as depression and PTSD. Depression and PTSD, post-traumatic stress disorder. So depression, it's a very common problem that we have in our society these days. Một trong những cái vấn đề rất là thông thường thấy được trong xã hội chúng ta ngày nay chính là trầm cảm. Trầm cảm nó có một nghĩa khác. To depress means to go down, lặn xuống. Depress là đi xuống, chìm xuống. Depress, trầm cảm, đi xuống, chìm xuống. So depression. PTSD is post-traumatic stress disorder. Trauma. Trauma là chấn thương mạnh. Trauma, it's something that is very unpleasant and painful that happened to you. A very unpleasant and painful experience, một cái trải nghiệm vừa đau mà vừa chẳng vui vẻ gì, nó chính là cái trauma, một cái cơn chấn động, chấn thương mạnh. So the adjective is traumatic. Post means, okay, post means after, pre means before. So post-traumatic stress disorder là sự hỗn loạn. Tại vì nó không có order, không có trật tự. Sự mất trật tự, sự hỗn loạn, hay là trong y học nó còn có nghĩa là một cái hội chứng á. Okay, so post-traumatic stress disorder, một cái chứng hoặc cái hội chứng mà căng thẳng gây ra bởi hậu cái chấn thương về tâm lý chẳng hạn. Like for example, if people experience a war, like if they have to kill other people, if they see other people died in front of them, they will have PTSD one way or another. Những người lính là những người bị PTSD rất nhiều luôn á, do họ đã giết người hoặc là đã từng thấy những người khác chết trước mặt họ chẳng hạn. So, okay, please continue. PTSD, post-traumatic stress disorder. And I'm sure the pay is good. I'm sure the pay is good. The pay is good, but I'm just not so sure about whether I can endure or endure. Chịu đựng cái gì đó. To endure something or someone. Chịu đựng cái gì đó hoặc ai đó. Years of study endure all those years of study. I can endure all those years of study and the training cost so much. Okay, very good. Alright. Về tôi thì my grandparents, ông bà tôi không biết là bên ngoại bên nội nha. We don't know if it's a paternal or maternal side. We don't know.
Về tôi thì ông bà tôi đều là những luật sư, lawyers. Ba tôi làm việc như một bác sĩ ở trong cái bệnh viện địa phương, the local hospital. Và má tôi sở hữu một cái shop bự, to lớn bán những quần áo. However, I do not find any of those jobs appealing at all. Tuy nhiên tôi không có thấy bất kỳ những cái công việc đó hấp dẫn gì hết. I don't find any of these jobs appealing or attractive at all. Tôi chẳng thấy công việc nào trong đống đó nó thú vị hết. And I actually want to be a psychologist. Và tôi thật sự là thiệt ra muốn trở thành một nhà bác sĩ tâm lý. Because I've always been interested in helping people with their troubled mind. Bởi vì tôi đã luôn luôn hứng thú về cái chuyện giúp đỡ con người ta với cái đầu mà bị rắc rối, bị vấn đề hoặc là không có lành mạnh của họ. There has been a growing demand. Đã có một cái nhu cầu đang ngày càng grow, đang ngày càng phát triển. A growing demand, một nhu cầu ngày càng tăng. For this profession, cho cái ngành nghề này. Profession đương nhiên là ngành nghề có cần phải có training, huấn luyện lâu năm. Profession, of course, it's as you have learned before. It's a kind of job that require specialist knowledge and a lot of training. Kiến thức chuyên ngành, specialist knowledge và training rất nhiều. Since many these days, many ở đây là many people these days. Từ khi nhiều người ngày nay suffer from something. Chịu khổ đau vì cái gì đó hoặc là bị dính cái gì đó. Ví dụ như bệnh chẳng hạn. Bệnh hoặc là vấn đề nào đó. So, to suffer from something, like for example, suffer from cancer, bị dính ung thư, suffer from depression, bị dính trầm cảm, chịu khổ đau vì cái gì đó, suffer from loving someone, chịu khổ đau vì đã yêu ai đó. To suffer from something. Many people these days suffer from mental conditions. Nhiều người ngày nay chịu khổ vì những cái tình trạng về mental. So basically, so mind is cái đầu, the mind, and the adjective is mental, thuộc về cái đầu. Mental condition, những điều kiện hoặc là những cái tình trạng về thần kinh, such as depression and PTSD, ví dụ trầm cảm và hội chứng căng thẳng hậu chấn thương vậy á. And I'm sure the pay is good, và tôi chắc luôn là cái tiền trả lương sẽ tốt. But I'm just not so sure about whether I can endure all the years of study. Nhưng mà tôi chỉ không có sure, không có chắc về cái chuyện liệu mà nếu mà tôi có thể chịu đựng được tất cả những cái năm học như vậy. Không đơn giản nha các bạn. 6 years to become a general practitioner. 6 năm để trở thành cái người gọi là general practitioner. A practitioner. General practitioner we call GP. Bác sĩ đa khoa. 6 năm. And you have to study, I think, at least 4 more years to become a psychologist. Ít nhất là như 10 năm á, tổng cộng á, mới trở thành là psychologist thì phải. Rồi còn học chuyên khoa này nọ không hết được đâu. So and then other kind of study we have to do throughout the years. So, and the training costs so much. Và cái chuyện huấn luyện nó tốn quá nhiều tiền. Okay, let's do Jack now. So, Mr. Nghiêm, please. Jack. I'm sure when people ask about dreams and ambitions. I'm sure when people ask about dreams and ambitions, they would
Just think about future jobs. think about future jobs. Career path. Career path. Career path. Career path and so on. Career path. Path. And so on. But rarely. But rarely do I find anybody talking about being happy. Exactly. Like như là giống kiểu như là like a lot of people don't take their mental health. tách hoài. Take. Dạ, hạ giọng xuống. Take. A lot of people don't take their mental health seriously. A lot of people don't take their mental health seriously. And they just work so hard for their goals. And they just work so hard for their goals. Their goals. And draining their mental energy. When they suffer from pain and depression. They would just try to ignore it. And think that it would just go away. And think that it would just go away. But sadly, it doesn't though. So I want to be happy, to have just enough money so I can live comfortably. Comfortably. I also want to learn more languages and do artistic things. I also want to learn. I also want to learn more languages and do artistic things. No, artistic, nhấn âm 2. Second syllable. Artistic things. Like painting or playing the piano. Like painting or playing the piano. Piano or the guitar. Guitar. Nhấn âm 2. Guitar. Okay, I'm sure, tôi chắc luôn. When people ask about dream and ambition, khi con người ta hỏi về những giấc mơ và tham vọng, they would just think about future jobs. Con người ta chỉ có nghĩ về những công việc trong tương lai thôi. Career path, con đường sự nghiệp. And so on. And so on means etc. Vân vân và vân vân. etc. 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 Vân vân và vân vân. But rarely, nhưng mà rất hiếm khi, do I find anybody, rất hiếm khi mà tôi tìm được ai đó talking about being happy, nói về cái chuyện mà trở nên hạnh phúc, vui vẻ hạnh phúc. Like, giống như là, like, giống như là, chỉ dùng cho văn nói nha mọi người. Like is usually used in spoken language. Chỉ dùng cho văn nói nha. Only in spoken language, okay? Không nên dùng cho văn viết. You should not use like in written language. Write, wrote, written. Write, wrote, written. Speak, spoke, spoken. So you should not use like in written language, okay? Không nên dùng like trong văn viết nha. Giống như là like, rất là nhiều người họ không có take their mental health seriously. To take something seriously. Coi cái việc gì đó một cách nghiêm túc. Hay là không nghiêm túc về chuyện gì đó. Coi cái việc gì đó một cách nghiêm túc. To take something seriously. For example, you should take your
pronunciation seriously. Anh chị nên xem cái chuyện phát âm một cách nghiêm túc. You should take your pronunciation seriously chẳng hạn. Seriously. Ok, giống như là rất là nhiều người không có coi cái chuyện mental health, sức khỏe tinh thần, sức khỏe tâm thần, sức khỏe tinh thần đi. Không có coi cái chuyện sức khỏe tinh thần của họ một cách mà nghiêm túc. Và họ chỉ làm việc quá nhiều, quá siêng cho những cái mục đích của họ và draining their mental energy. To drain something. Động từ to drain là nó thoát nước á. Thì draining something là làm cho cạn đi, làm cho cạn kiệt đi cái gì đó. So the drain is basically cống thoát nước. The drain is where the water escaped from your home. Nơi mà nước nó thoát khỏi nhà mình, nó chính là cái drain, cống thoát nước. So to drain something means you to run out of something. Hết cái gì đó, cho nó cạn kiệt đi. Và họ chỉ làm cho nó cạn cái năng lượng trí tuệ của họ mà thôi. Their mental energy. Năng lượng trí tuệ của họ. When they suffer from pain, suffer from nè, to suffer from something nè. Khi mà họ chịu khổ và chịu đau khổ, đau đớn và bị chịu cái trầm cảm, they would just try to ignore it. Họ chỉ có ráng sao mà cứ bỏ qua, bơ nó luôn đi, bỏ qua nó đi. Ignore it. To ignore. Ignore. Có RE đằng sau nè. Ignore. Ignore something or someone. Bỏ bê ai đó hoặc là bỏ bê ai cái gì đó. Họ chỉ bỏ qua nó thôi. And think that it would just go away. Và chứ nghĩ rằng lại điều đó nó sẽ từ từ nó biến mất thôi. Nó go away, đi mất thôi. To go away. But sadly it doesn't though. Nhưng mà thật sự dù gì thì rất là buồn là điều nó không hề như thế. Nó không có đi đâu. Cái chuyện sức khỏe tinh thần á, nó quan trọng nha các bạn. Lỡ bị vấn đề gì phải đi bác sĩ nha. Bác sĩ tâm lý nha. Chứ không phải tự động mà nó hết được đâu. So I want to be happy. Cho nên tôi muốn là hạnh phúc. To have just enough money so I can live comfortably. Comfortably. Sống một cách comfortably. Sống một cách thoải mái. Đủ tiền thôi để tôi sống thoải mái. I also want to learn more languages. Wanna equal to want to. Gonna, going to. Wanna. Tôi cũng muốn học thêm nhiều ngôn ngữ nữa. And do artistic thing. Artistic thuộc về nghệ thuật. Artistic. Okay, Nghiêm asked me to read live and leave. Live là y kéo dài, y không kéo dài. Live. But leave là y kéo dài. It's longer. To leave, you should leave now. Các bạn nên rời ra khỏi đây sớm thôi. You should leave now. I live here. Tôi sống ở đây. I live here. Tôi sống ở đây. You should leave now. Các bạn nên đi đi. Đó, thấy hai từ khác nhau. You see the difference? Yes. Yeah. Okay, artist là họa sĩ hoặc nghệ sĩ. Now so okay. And do artistic things, và làm những thứ mà nó nghệ thuật. Like painting là vẽ tranh, or playing the piano or the guitar, hay chơi piano hoặc là guitar. Okay, so number 1 is wanted to be a doctor. But the job pays so low. Nhưng mà cái công việc nó pay, cái tiền lương của nó trả ít quá, pay so low. And the hours are, và những cái giờ làm việc thì nó very long. Những giờ làm việc rất là lâu dài, rất là dài. So you see, you have to understand the context in order to answer this. Các bạn phải hiểu cái ngữ cảnh, các bạn phải hiểu cái nội dung, các bạn mới thể điền được nha. You have to understand the context in order to answer this question.
Number 4, he's studying to be an interior designer. Number 5, the job allows him to be creative. Cái công việc đó cho anh ta có khả năng là sáng tạo, bởi vì anh nói là mình có thể sử dụng trí sáng tạo của mình mà. So he said here that he can use the creativity, right? There, can use my creativity a lot. So it means that the job allows him to be creative. Các bạn thấy không? Công việc đó anh kêu là có thể sử dụng trí sáng tạo của tôi rất nhiều. Tức là sao? Công việc này cho phép anh ta có thể sáng tạo. But the pay can be low or can be bad. Nhưng mà cái tiền lương trả có thể là thấp hoặc là tệ. Number 7, is considering, đang cân nhắc cái gì các bạn? An online program in accounting, đang cân nhắc một chương trình online, chương trình trực tuyến về accounting. Because here, he said I'm searching for an online program now. Anh đang tìm một chương trình trực tuyến, tức là anh đang cân nhắc một chương trình trực tuyến. So he search considering. Is searching means he's considering it. The salary is good and it's on high demand now. Cái lương nó tốt và nó đang on high demand. To be on high demand, đang được nhiều người trọng vọng, đang có nhu cầu cao, về cái chuyện đó. So he said that the pay is good and there's a big demand for it. So it means that it's on high demand now. Số 8 là demand. Number 9 is Susie has a dream of becoming a psychologist. And Susie's always wanted to help people with depression or PTSD. Because why? Here you say, cậu nói là cậu luôn luôn hứng thú về chuyện giúp những người mà có cái troubled mind. She always been interested in helping people with their troubled minds. But then there's a growing demand for depression. Suffer from depression and PTSD. So it means that Susie's always wanted to help people with depression or PTSD. Đó, mấy bạn thấy không? Hai cái ý ở hai câu khác nhau, nhưng mà mình phải suy luận là có một cái ngày càng nhiều người bị trầm cảm và PTSD, và cô này cô muốn giúp người ta với những vấn đề về cái đầu của họ. Tức là sao? Suy luận là Susie luôn luôn muốn giúp những người với trầm cảm hoặc PTSD. So number 10 is PTSD. 11. There has been a growing, number 11 is demand again. Có một cái nhu cầu ngày càng tăng về cái công việc này. Number 12, Susie is not so sure if she can endure all the years of training. Susie không có chắc liệu cô ta có thể chịu đựng được tất cả những cái năm tháng huấn luyện. Endure. Number 13, the compensation. So, did you remember this word? Các bạn nhớ từ này không? To get compensated for something means to get paid for something. Được trả lương về cái gì đó. So, compensation means the pay. Cái tiền lương á, cho công việc này thì rất là gì các bạn? The compensation for the job is good. Because here, you see, cái công việc này bạn nói rõ nè. Here, the pay is good. So you have to say the compensation for the job is good. 14. 14. The tuition fee is really high, or you can say really expensive. Because why? Here you say the training costs so much. Cái chuyện huấn luyện nó tốn quá nhiều, tức là sao? Tiền học phí thì rất là cao hoặc là rất là mắc. So it means the tuition fee is really high or expensive. See? You have to think, use your logic. Đó, bây giờ đến cái đoạn mấy bạn phải hiểu tất cả mọi thứ và biết cách để mà suy luận là như vậy đó.
Is it easy or is it hard? Khó không mọi người? It's hard. It's not. Are you sure? Okay, 15. Jack seems to take something seriously. Jack thì là coi cái gì là nghiêm túc này. Mentally. Mental health. Very good. Take mental health seriously. Anh này, ảnh có thực sự là coi cái chuyện mental health là một cách nghiêm túc. Think that many people work too hard and drain their mental energy. Nghĩ rằng quá nhiều người làm việc quá chăm chỉ và làm cạn kiệt cái trí lực, cái sức khỏe, cái năng lượng trí lực của họ. So mental energy. 17. Think that many people 17 is ignore their pain and 18 is depression. Nhiều người họ bỏ qua cái cơn đau và trầm cảm luôn. 19. Wants to lead a happy life. To live in comfort. To learn language and other things. Happy and comfort. Here they say that, okay, what did he say? I want to be happy. Anh nói là tôi muốn hạnh phúc, tức là tôi muốn sống một cuộc đời hạnh phúc. So it means that wants to lead a happy life. Here he say that to have just enough money so I can live comfortably. So it means the same as to live in comfort. It's just a different form, you know. Adverb or noun, nó chỉ là cái dạng khác thôi. Thứ nhất là comfortably là adverb, còn comfort là danh từ. To live in comfort, sống trong sự thoải mái. To learn languages and other things. Đó, mọi người hiểu không? Is it easy to do? Im lặng vậy, why are you so silent, class? Okay, let's move on. Okay, 1.3, we did that already. Read aloud, write down all the phrases and expressions that you think might be useful. Cái này mình làm rồi nè. Đọc xong rồi viết ra tất cả những cụm và biểu đạt. Okay, let's do 1.4. And then we can take a break. Okay, làm 1.4 thì xong rồi mình nghỉ giải lao xíu. There are several kinds of jobs and profession that a person can choose from. Có nhiều, có nè, there are the is nè, có nè, there are the is, there are the is, there are the is nè. Có nhiều cái dạng công việc hoặc là công việc chuyên ngành mà một người có thể chọn. Can choose from, to choose from. A job to choose from. Here are a few. Đây là một vài công việc nè. To become IT specialist, barber, programmer, hairdresser, cleaner, engineer, investor, nhà đầu tư, broker. You know what broker is? Môi giới chứng khoán, môi giới đầu tư gì đó. Broker. Okay, do you know who is a copywriter? Người viết trang nội dung, sáng tạo nội dung. Exactly. So they are content creator. Content, not content. Content creator, người sáng tạo nội dung. Marketing So, content. you know who is a veterinarian? You know who is a veterinarian? Người trồng rau. Sorry? Người làm nông nghiệp. It's an animal doctor. Animal doctor. Doctor for animals. Bác sĩ trị cho động vật, nó gọi là bác sĩ thú y. Bác sĩ thú y. Viết tắt là vet. Okay, so veterinarian. But it is often confused with the word vegetarian. Người ăn chay. So a person who only eats vegetables, who doesn't eat meat, is a vegetarian. This is veterinarian. Be careful. Cẩn thận nha, hai này giống nhau. Veterinarian and vegetarian. Okay.
Do you know who is a flight attendant? Tiếp viên hàng không. Yes, Flight a flight attendant is the same as a steward. Wait, stewardess. Flight stewardess. Cái người mà chăm sóc cho khách hàng trên máy bay á, nó gọi là tiếp viên hàng không. So flight attendants, flight stewardess, the same thing. Or flight steward if it's a man, nếu là đàn ông thì là steward, đàn nữ là stewardess. Okay, so do you know who is a pole dancer? No. Cái người mà cái múa cột á. It's actually a job. Nó là một công việc nha. Mà được xã hội được công nhận ở bên Mỹ nha. It's a job in the United States, you know. And in other country too. Okay, a person can dream of working. So this one talks about work environment. Work environment. Work environment. Môi trường làm việc. So where do you want to work? Các bạn thích làm ở đâu? Cái đây là những cái cách biểu đạt thông thường mình phải học nha. These are common expressions that you use. You need to know this, okay? Work in an office. In an office. Nó nói âm thấy không? You see link the ending sound. In an office. I work in an office. In an office. In an office. In an office. It's like this. In an office. I work in an office. I work in a restaurant. I work in a hotel. In a hotel. I work from home. Tôi làm việc từ nhà. Like I work from home. Work on the street but not in the street, okay? On the street. Mình dùng mấy cái này quen mình sẽ nhớ được thôi. Just use it and use it. You will remember it. On the street, làm việc trên đường phố. Work in a cafe. In a cafe. In a cafe. In a cafe. Cái từ nào mượn tiếng Pháp á, nó có cái dấu nhấn âm, dấu sắc á, thì mình sẽ nhấn vào cái âm đó. So these words that English borrow from the French language. Wherever you see this accent mark, cái dấu mà accent, cái dấu mà giọng điệu á. Wherever you see the accent mark, that's where the stress is. Cái nhấn âm nó sẽ vào chỗ đó. So cafe, or you can say in a cafe, or you can say in a coffee shop. Tôi làm việc trong một cà phê chẳng hạn. I live at a construction site. At a construction site. Construction site. Construction site. Nó gọi là gì ta? Nơi mà xây dựng nó gọi là gì? Công trường. Công trình, yeah. Gọi là công trường đi. At a construction site. At a construction site. Construction. Nó là STR nên tách nó ra. So it's STR, you should separate them, okay? Construction. At a construction site. In a hospital, in a hospital or in a clinic. Bệnh xá, trạm xá hay là bệnh viện. On an airplane. Trên một cái máy bay. Chứ không phải nói là trong một máy bay. Tôi làm việc trên máy bay, không phải nói là trong một máy bay cả. We say we work on an airplane, not in an airplane, but in a gym. Người ta nói là làm việc trong phòng gym, nhưng mà nói là làm việc trên phòng gym. So, anyway, just in a gym. So, try to use these often, okay? So you remember the preposition. Mình phải xài mấy cái này quen thì mình mới nhớ được giới từ nha các bạn. Yeah. Now, answer this question about yourself. Chuẩn bị trả lời các bạn. Pay attention to the preposition.
Chú ý mấy cái preposition với từ. Preposition. Now, so we have a lot of question here. What's your job and where do you work? Công việc các bạn là gì và bạn là làm ở nơi nào? Number 2, if you have to choose, nếu bạn phải chọn, what kind of job would you rather do? Nếu bạn phải chọn, bạn sẽ thà làm công việc gì? Tôi sẽ thà muốn làm công việc gì? Tôi sẽ thà làm công việc gì còn hơn. Number 3, would you like to change your workplace? Why not? Bạn có muốn thay đổi cái nơi làm việc của bạn không? Tại sao? Tại sao không? Number 4, if you can improve something about your job, what would that be? Nếu các bạn có thể cải thiện cái gì đó về nơi làm, về cái công việc các bạn, điều đó sẽ là điều gì? Like for example, you can talk about salary. You can talk about working environment, môi trường làm việc và lương. You can talk about your boss. Tôi có thể cải thiện bằng việc có một ông boss mới. Or you can talk about maybe the opportunities for promotion, cơ hội thăng tiến. Or you can talk about benefit package. Gói lợi ích, nó gọi là gói lợi ích, benefit package. Like for example, free health checkup, you learned that one before. Mấy bạn học này rồi. Paid vacation, insurance, bảo hiểm, vân vân. Okay, number 5. Have you ever worked? Amidi. Opportunities. Oh, you want to ask me. Opportunities. Opportunity. I think it's opportunities. Opportunities. Let me check. Always check. It's đúng rồi. Opportunity. Opportunity. Yes. Opportunities. Have you ever worked in a bar? Bạn có bao giờ làm việc trong một cái bar chưa? A restaurant or an office? Or non-office? Or office? Bạn có bao giờ làm việc trong những nơi này chưa? Một cái bar là nơi mà đi bar, đi club á. Hay là restaurant hay là an office? Or in a hotel? Number 6. How much money would you like to have? Bạn mong muốn có bao nhiêu tiền? Would you like to be famous? Bạn có mong muốn được nổi tiếng hay không? So let me ask you, Miss Ian, please. So, okay, if you have to choose, what kind of job would you rather do, Miss Ian? If I can choose, I want to have a freelancer job. Like me? Yes. Yes. Freelancer job. But what is your job right now and where do you work, Miss Ian? My job is purchaser. Sorry? I don't remember. How do you say that? Okay, how do you say that? Purchaser. Người mua hàng. Purchase. Yes, purchase. Purchase officer, is that? Yes, purchase officer. No, you're not an officer. An officer is someone who works for the government. Người làm việc cho công quyền, chính quyền mới gọi là officer nha. Các bạn chỉ là những người làm trong văn phòng. So basically, you only work in an office. You're an office worker. A purchase office worker. You're just an office worker. Remember? Yes. Okay. So where do you work? So I work in an office. good. I work in an office. Okay.
All right, Miss Ian. So would you like to change your workplace? Because to be honest, I no need to come to the office to finish my work. So I think if our company policy can give us the option to work from home or work in To give an option to work from home, then I would work from home. Yeah. Yes. Perfect. I understand it very much. Very well, don't worry. So Mr. Tu, please. So, okay, so you said that you are working in an office right now? Yes. Okay, so if you can improve something about your job, what would that be? Good question. This is a good question. Yeah. Một câu hỏi khá hay đấy. To be honest, sometimes Không exchange mà là change nha. Exchange là đổi ông này, đổi ông khác. Exchange means you change your boss and then another one will come, you know. So same thing. So I think my company give me more opportunity and to give you more opportunities. So your company should give you more opportunities. Yeah, give me more opportunity and more benefits. I and my manager have a lot in common and get along well. Yeah. And get along well with your manager, I see. Good. Okay, so tell me, Mr. Phúc, if you can improve something about your job, what would that be? I think my job is job. No. Đó là Z, còn này là J. Job. Em dùng nhiều sức hơn. Use more energy. Job. I think job. No, job làm được. Đó là J. Dùng nhiều sức hơn. Job. I think job. No, chưa được. Job. Job. Fine, just say it. So if you can improve something about your job, what would that be? I think my job is good, so I think I can improve my. I improve me because you think you can improve yourself? I see. Myself, yes. I should manage my time. It's good. I should manage my time. Manage my time. It's good. I should manage my time better. When final year days, I hope I have many time to much time to learn learn more and do anything. Of course. Tell me. So, would you like to be famous, Mr. Phúc? No, I don't like famous. It's very I don't like to be famous. I don't like or I don't want to be famous. Famous is an adjective, remember. So you have to say to become famous, to be famous. Tính từ phải có to be nha. Be famous. Because it is struggle. I don't understand. Can you say that again? Không hiểu. I don't understand what you said. No, try that again. Try that sentence again. So being famous can bring a lot of troubles, right? Being famous can bring a lot of troubles. Yeah. True. Very true. So
Mr. Nghiêm, please. Yeah. So, have you ever worked in a bar, a restaurant, an office, or a school, or something like that? Yeah. I have to work in. I have worked. I have worked in restaurant. As a waiter. No, cái gì mà phụ bếp này ở trong. As an assistant in the kitchen. Yeah. An assistant in the kitchen. Nghe quen quen. It feels. Sao người phụ bếp trên tàu nghe quen quen nhỉ? It feels terrible. Yeah. Of course it felt terrible. Yeah. And the pay is very low. Yeah, okay. So, talking about money, Mr. Nghiêm, how much money would you like to have? This is a question. It's I think I have to. Can you say again? I think I have to make money. So you don't earn money right now, no? To earn money. Earn money. Kiếm tiền là earn money nha. So of course you can say to make money, yes, but it's easier, it's more natural to say to earn money. Nó tự nhiên hơn nếu mình nói là to earn money right now, I think. You can say to make money too. Đương nhiên mình phải nói là to make money too. But okay, you can say that. So Mr. Nghiêm, would you like to be famous? No, because it's because I think when I famous, it's a job role. When I become famous, nhớ nha, mấy cái tính từ này phải đi kèm to be hoặc become đằng trước đó. So adjectives you have to have, there must be a to be or to become plus adjective. Yeah. I don't like to be, I don't like to become famous. Yeah, I don't like become famous. I don't want to become famous because when I become famous, it's a struggle for me. Yeah. It's a struggle. Yes, it is a struggle. Now, so Miss Ma, so since you are a doctor, how much money would you like to have? To be honest, I want to have maybe $2,000 in next 2 or what? $20,000? No, $2,000 per month in next 2 or 3 years. Per year? Per month? A month. Of course, per month. $2,000 is like 50 million Vietnam dong. Good. Well, everyone can dream and they will try to achieve that dream. But now let's take a break, class. 5 phút. Nghỉ giải lao. Of course we can study again now. Okay, I say my cat is here. Oh, she wants attention now. You see? Oh, you want attention now. Oh, you see, this is hello. Say hello to people. She wants attention now. Anyway, let's come back to class. Let's do wishes. Okay, bây giờ nói về điều ước nè. Wishes. Okay, so Miss Mer, can you read number 1.5, please? Sometimes people dream. Mơ đọc cái 1.5 đi, please. Sometimes people dream about things. Ủa sao vậy ma? Are you there? Hello? Yeah, I'm here. Okay. Sometimes people dream about things not related to their career. Not related not related to their career. Their career, for example, about themselves, their love life, or their family.
their family. These might be things that are difficult, impossible to achieve, or you wish things could have been different. So you can use I wish, subjects, verb in past simple form. Difficult, impossible to achieve. Can you say that again? Difficult or impossible to achieve. Difficult, impossible to achieve, or you wish Achieve, y kéo dài, y. achieve, Achieve, y v, y v, y v chứ không phải y u nha, nó không phải y achieve đâu. No, achieve, achieve. achieve, Difficult to achieve or impossible to achieve. impossible to achieve, or you wish Or you things wish things could have been different. could have been different. So you can use I wish plus subject plus verb. I wish plus subject, verb in Subject. subject, Plus verb in past simple form. verb in past simple form. Ok. Nào, sau đôi khi thì con người ta có thể đôi khi là mơ về những cái thứ không liên quan đến cái nghề nghiệp của họ, con đường công danh của họ, ví dụ như là về bản thân họ đi, mơ về đời sống tình yêu của họ hoặc là gia đình của họ. Có những these might be the things, những cái đó có thể là những thứ mà khó đạt được hoặc là không thể đạt được luôn, impossible, không thể đạt được luôn, hoặc là khó đạt được, difficult to achieve. Hoặc là bạn mong mọi thứ có thể đã diễn ra khác rồi, could have been, dùng để diễn tả chuyện gì đó có thể đã diễn ra khác rồi, hoặc là lẽ ra đã có thể như thế, lẽ ra đã có thể như thế, có thể đã khác rồi, could have been different. You wish things could have been different, bạn ước gì mọi thứ có thể đã khác rồi. Or you can use I wish cộng với lại một cái chủ ngữ subject cộng với cái động từ, nhưng mà phải lùi thì thành là past simple nha, quá khứ đơn nha. Cái I wish này nó lùi thì nha. So you need to fill in the blanks in the conversation below. Bài này các bạn được yêu cầu là điền vào khoảng trống trong cái cuộc đàm thoại bên dưới. So ok, cái bài này cũng không khó lắm đâu. Thực sự mà nói nó hơi dài xíu thôi. Ok, so 11 places to fill in. I'll give you 3 minutes, ok? Cho các bạn 3 phút để điền vào 11 chỗ này nha. Okay. Okay, so the class is done now. Let's just do this one now. Number 1, I wish the local doctor could help me. So, could help me. But, okay, I wish he agreed. Past tense. Agreed to do that. Number 3, I wish getting girls. I wish getting girls' attention wasn't hay là was not this hard. So number 3, sorry, was not this hard. Was not this hard. Phải sửa lại là was not this hard mới đúng chứ. It has to be was not, okay. Number 4, I wish my current girlfriend could be a bit more beautiful. Okay, so number 5, I wish you thought. I wish you thought of that. Number 6, I wish my dad decided to remarry. Number 7, I wish she đã không có đi quan hệ, đi chơi với cái gã đó. I wish she did not hang out with that guy.
Didn't hang out with, you see? Didn't hang out with. I wish he didn't hang out with that guy. Number 8. I wish he chosen. So chose. I wish he chose to study something more lucrative. Okay, number 9. I wish people Realize. realized. No, realized. I wish people realized that. I wish people realized my efforts. Số 10 nè, number 10. I wish I could gain. See, could gain đằng sau những cái modal verb, những cái động từ khiếm khuyết đó, như là can, could, may, might, should thì động từ trở về nguyên mẫu. So after modal verbs like can, could, may, might, should, the verb after that it's back to its original form. Quay về cái dạng nguyên mẫu, nguyên bản của nó. Number 11 is earned. So there are 2 things I wish for. Có 2 thứ mà tôi wish. Đó là I wish I could gain more subscriber and earned more money. Earned more money. Okay, let's do this one now. Các bạn đọc đi. Okay, Phúc đọc đấy bạn em. Mark, em đọc hết cái đoạn này đi. Mark, is there anything you want in life, Bob? Mark, is there anything you want in life? Bob, like to have a beautiful love. Beautiful love, or to be more popular. More popular. For example. Popular, for example. Liệu có cái gì đó mà anh muốn trong cuộc đời không, Bob? Giống như là, kiểu như là like có được một cái người yêu đẹp, một cái người yêu rất là đẹp, một cô người yêu đẹp, hoặc là một anh người yêu đẹp, who knows, or to be more popular, hoặc là trở nên được nhiều người biết tới hơn, phổ biến được nhiều người biết tới hơn, ví dụ vậy. Well, Mark, please. Well, tiếp. Mark, I have Mark. Well, Mark, I have a successful career in the automobile. Yên ngắn L. Automobile industry. Well, Mark, I have a successful career in the automobile industry. Mobile hoặc là mobile. Có 2 cách đọc, tức là mobile hoặc là mobile. In the automobile hoặc là automobile industry. In the automobile industry. Industry. This one is always industry. Industry. So that I have no complaint. So for that, I have no complaint. So for that, I have no complaint. But I have always wanted to be a bit taller. I have always wanted to be a bit taller. I wish the local doctor could help me, but he said the operation is dangerous. But he says me the operation is dangerous, and I wish he agreed to do that. How about you, Mark? Okay, now để tôi đọc tiếp nè. Well, I think I'm good with my height. Yeah. Well, I think I'm good with my height. Height. Quên dịch, sorry, I forgot to translate. Well, Mark, thì Mark, tôi có một cái career, có một cái con đường, có một cái sự nghiệp thành công ở trong cái ngành công nghiệp automobile, là một công nghiệp mà xe hơi, xe cộ á.
The automobile industry. The automobile industry. Ngành công nghiệp xe cộ. So for that, cho nên vì cái vậy thì nói về điều đó đi. So for that, tôi chẳng có cái phàn nàn gì cả. I have no complaint. But I've always wanted to be a bit taller. Nhưng mà tôi đã luôn luôn muốn là hơi cao hơn chút xíu. I wish the local doctors could help me. Tôi ước gì cái người bác sĩ ở cái khu vực địa phương của tôi có thể giúp tôi. Nhưng mà ông này nói rằng cái ca mổ, the operation can means chiến dịch hoặc là ca mổ, sự vận hành. Trong trường hợp là ca mổ, nhưng mà ông này nói là ca mổ thì rất là nguy hiểm. And I wish he agreed to do that. Và tôi ước gì ông đồng ý là làm điều đó. Anh thì sao, Mark? Mr. Two, please. Well, Yeah. I think. Well, I think I'm good with my height. Height. Most girls find it impressive, and I can talk to them quite easily. But the thing is, Quite easily. Can talk to them quite easily. Quite easily. Impressive nha. Impressive. Can Impressive. talk to them quite easily. Impressive, and I can talk to them quite easily. But the thing is, I'm not so good with words. With words. I wish kéo dài. Words. I wish getting girls' attention. I wish getting girl attention. Girls. Like possessive. I wish getting girls' attention wasn't this hard. Girls' attention wasn't this hard. Most of the time, they just yawn and leave. Most of the time, they just yawn and leave. I also wish my current girlfriend. Yawn. They just yawn and leave. I also wish my current girlfriend could be a little bit more beautiful. Could be a little bit more beautiful and less of pain. You know, I always have to leave her alone during her period. Alone. During her period. During her period. Menstrual cycle. Menstrual cycle. Remember, cycle and circle is different. Cycle and circle is different. Cycle là chu trình, circle là cái vòng tròn. So, well, I think I'm good with my height. Well, tôi nghĩ tôi ổn với cái chiều cao của tôi. Most girls find it impressive. Phần đông các cô gái thấy nó khá là impressive. Ấn tượng đấy. Impressive. Mang tính ấn tượng. And I can talk to them quite easily. Và tôi có thể nói chuyện với họ khá dễ dàng. But the thing is, nhưng mà mọi chuyện nó giống như vậy nè. The thing is, nhưng mà chuyện nó giống như thế này nè. Chuyện như vậy nè. Chuyện như vậy nè. But the thing is. Nhưng mà chuyện nó như vậy. Chuyện như vậy nè. Nhưng mà chuyện như vậy nè. But the thing is, I'm not so good with words. Tôi không có tốt lắm với từ vựng, hay là tôi không tốt lắm với cái lời nói, cách nói của tôi. I'm not so good with words means I don't know how to talk to people. Tôi không biết cách nói chuyện con người ta. Tức là tôi không tốt lắm với cái words, những từ mà nó từ miệng tôi trào ra, phát ra. Từ Hoa Mỹ. Không biết cách nói chuyện. I'm not so good with words.
I wish getting girls' attention. Tôi ước gì có được cái sự attention, sự chú ý của các cô gái. Was not this hard. Wasn't this hard. Không có khó như thế này. Most of the time they just yawn. They just yawn. Ngáp ngắn ngáp dài và rời đi and leave. Thật sự thấy nó chán quá, nói chuyện nhạt quá, chán quá, ta rời đi, đúng rồi. If you do not know how to talk, people will be like, yeah. I also wish my current girlfriend. Tôi cũng ước gì bạn gái hiện tại của tôi could be a little bit more beautiful. Có thể hơi đẹp hơn chút xíu. And less of a pain. Less of a pain. Less of a pain. Ít mỏi mệt hơn. Ít mỏi mệt hơn. Theo kiểu mà giống như kiểu mà quan hệ cặp với ai đó thì người đó nhiều khi không hợp tính á. Hai đứa giống chịu đựng nhau đó. Mà nhiều khi mệt mỏi nhau lắm. Thì đó là gọi là a pain, một cơn đau là như vậy đó. So when two people date each other, they have to endure each other. And if they are not compatible, it's a lot of pain. Nhiều cơn đau lắm đấy. Thầy cái câu này xem chưa hiểu, hình như là một chút đẹp ít mỏi mệt hơn, tức là ước gì mà bạn gái tôi tính nó ok, nó ổn hơn với tôi á. So less of a pain means like he wished that his girlfriend can be more compatible with him. To be more compatible with someone. Hợp tính với ai đó hơn. Của thầy vậy cái từ beautiful cái này là không phải là đẹp mà cái kiểu như là hợp tính hay là cái gì dễ. A little bit more beautiful là nói về cái ngoại hình á. Còn less of a pain mới là liên quan chuyện tính cách hợp nhau hay không. You know, I always have to leave her alone. Anh biết đó, tôi luôn luôn phải để cô mình. To leave someone alone. Để ai đó một mình. During her period, trong cái thời điểm mà kinh nguyệt của cổ. Menstrual cycle là chu kỳ kinh nguyệt á. 5 ngày mà chảy máu của các bạn gái á. Thì đương nhiên các bạn bị ảnh hưởng về tâm lý và hormone các thứ, các bạn sẽ dễ nổi nóng. Thì đương nhiên là lúc đó là nên để mình. Hoặc là nói chung hãy nhạy cảm hơn với nhu cầu các bạn. Anyway, so we have this one. Miss Ian, please. Gosh, you should have given her plenty of white chocolate. Gosh, you should. Gosh. Gosh. You should have You should have given given her. her plenty of white chocolate. You should have given her plenty of white chocolate. Chocolate. Leaving chocolate. chocolate. Not leaving her alone like that. Not leaving her alone like No. Alone. O-N. Alone. And along is different. Alone like that. Along and alone is different. Alone like that. Oh, Mark, I wish you thought of that. Oh, Max, I wish you thought of that. How about family? How about family? I wish my dad decided to remarry. I wish my dad decided to remarry after his divorce. After his divorce with mom, he's been keeping distance with people. With mom, he's been keeping distance with people. Okay. Gosh, lạy Chúa. Chúa ơi, ông trời ơi, gosh. You should have given her plenty of white chocolate. Should have done something
means lẽ ra nên làm điều gì đó. Should have done something. Lẽ ra nên làm điều gì đó. Lẽ ra nên làm điều gì đó. You should have given her plenty of white chocolate. Anh lẽ ra đã nên đưa cho cổ thật nhiều sô cô la trắng. Tức là sô cô la mà ngọt á. It's like very sweet chocolate. Đừng có đừng có cứ để cổ như vậy một mình như thế này. Oh Mark, tôi ước gì anh đang suy nghĩ cái điều đó. How about family? Vậy thì về gia đình thì sao? I wish my dad decided to remarry. Marry. Tôi ước gì ba tôi quyết định là cưới lại lần nữa. After his divorce with mom, sau cái cuộc ly dị của ông với mẹ của tôi, he has been keeping distance. To keep distance with with someone. To keep distance with someone. Giữ khoảng cách với ai đó. Ông đã và đang giữ khoảng cách với con người ta, với mọi người luôn đó. Like with everyone, you know. He keep distance with everyone. Nghĩa là sợ tình yêu phải không thầy, nên là giữ khoảng cách. Giống như kiểu mà sợ tình yêu, yeah. It's like he's afraid of love now, I think. Okay, good. Miss Mer, please. My parents are fine. My parents are fine. Just fine. Fine. Just my sister. Fine. Fine. Just my sister has been complaining a lot lately. Just my sister has been complaining. Right. My sister. No, nó vẫn nghe sister. Nó là sister. My sister. No. Chưa được. My sister. My sister. Sister không được. My sister. Try again. My parents are fine. Just my sister. My parents are fine. Just my sister has. My sister has been complaining a lot lately. My sister. Đó, được rồi, nhưng mà phải luyện kéo dài ra. Nói chung kéo dài, đừng có nói nhanh quá. ST không nói nhanh được đâu. Tại thực sự vốn bản chất á, phụ âm kép như là ST nó vẫn có xu hướng kéo dài ra, chứ không phải là nguyên âm kép nó mới lại kéo dài ra không nha. So double consonant like ST also make it longer. Sister, not sister. Sister mới đúng. Sister. Okay, try again. My parents are fine. Just my sister has been complaining a lot lately. My parents are fine. Just my sister has been complaining a lot lately. I wish she didn't hang out with that guy. Didn't hang out with that guy. He was such a bad influence on her. He was such a bad influence on her. Ảnh hưởng xấu. Đúng rồi, là một ảnh hưởng xấu lên trên cậu. My brother is still in college. Đọc tiếp đi. My brother is still in college. Studying college. Studying mathematics. Mathematics. Take thờ với tờ nha. Mathematics thờ với tờ. Mathematics. And I wish he chose to study something more lucrative. And I wish he chose to study something lucrative. lucrative.
lucrative, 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 lucrative. Bringing more money and opportunities, đem đến nhiều cơ hội và tiền bạc hơn, nó gọi là lucrative. lucrative, Lucrative, like business administration. business, Business like administration. business administration. administration, For For example, so tell me, what are you aiming for? Aim. Aim. What are you aiming for? What are you aiming for? Aiming for. Ba má tôi thì ổn thôi. Are fine. My parents are fine. Chỉ có em gái hoặc chị gái tôi đã và đang complaining, đã và đang phàn nàn rất nhiều gần đây. Tôi ước gì cô này đã không có đi quan hệ với cái gã anh trai, cả gã đàn ông đó. He was such a bad influence on her. Hắn ta đã là một cái ảnh hưởng rất là xấu lên trên con bé, trên cổ. My brother is still in college. Em tôi vẫn đang ở trong đại học á, cao đẳng á, học môn toán, học ngành toán, studying mathematics. Và tôi ước gì em tôi, anh này đã chọn để học một cái gì đó mà nó có nhiều cơ hội hơn, nhiều tiền hơn, lucrative. Ví dụ như là quản trị kinh doanh chẳng hạn, business administration, ví dụ vậy đi. Administration. So tell me, vậy thì nói tôi nghe đi. What are you aiming for? Anh đang nhắm tới cái gì vậy? To aim for something. Nhắm tới cái gì đó. To aim for something. Okay. Phúc đọc hết cho thầy hai cái đoạn cuối đi. Well, I've been working from home for years. Mark, well, I have been working from home for years, and as a freelancer. I'm down. Freelancer. I don't have anything to complain about. But I wish people realized my efforts more in sharing my educational material. Educational materials. Education. Edu, not edu. Educational materials. Educational materials. It is a lot of work. I wish I could can gain 10,000 more subscribers. 10,000 more subscribers. 10,000 more subscribers. Etc. Subscribers by the end of the year. Subscribers by the end of the year. And earned more ads money. Earn more ads money. Okay. You can write a book, make videos about it. But you can write a book. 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 Make videos about it. Make videos about it. Make videos about this. And nói âm. Make videos about it. Make videos about it. And ask people to donate for your efforts. And ask people to donate for your efforts. Efforts. For your efforts. Think about that.
Like Johnny IELTS, the author of this book. Like Johnny IELTS, the author of this book. Author. The author of this book. The author of this book. Book. Kéo dài. Book. Well, I have been working. Tôi đã và đang làm việc từ nhà cho hàng nhiều năm rồi. For years. And as a freelancer, và một người làm việc tự do. Tức là không làm việc cho ai cả. Người này làm việc cho bản thân anh ta hoặc cô ta thôi. Đó là người làm việc tự do. Như một người làm việc tự do, I don't have anything to complain about. Tôi chẳng có cái gì để mà phàn nàn về đó. To complain about. To complain about something. Complain about something. Phàn nàn về cái gì đó. But I wish people realize. To realize something. Realize something. Nhận ra cái gì đó. Tôi ước gì con người ta nhận ra được cái nỗ lực của tôi. Effort, cái từ này hay sai nè. Effort. Effect. Nỗ lực. Effect. Effort nhìn giống chữ effect đó ha. It looks like effect, you know, but it's not the same. Effort and effect. Effort and effect are different. Okay, tôi ước gì con người ta nhận được các nỗ lực của tôi nhiều hơn. In sharing my educational materials, các tài liệu giáo dục, trong chuyện chia sẻ các tài liệu giáo dục của tôi. It's a lot of work. Tốn nhiều công làm lắm luôn á. It's a lot of work. Tốn rất nhiều công sức để làm. Đấy. It's a lot of work. It's a lot of work. It's a lot of work. It's a lot of time. Tốn thời gian lắm đấy. It's a lot of work. Tốn công nhiều lắm đấy. It's a lot of money. Nhiều tiền lắm đấy. I wish I could gain 10,000 more subscribers by the end of the year. Tôi ước gì tôi có thể có được hơn 10.000 sub, thêm 10.000 người đăng ký kênh á, người đăng ký kênh YouTube á, vào lúc cuối năm, and earned more ads money, và kiếm được hơn nhiều tiền quảng cáo á. So ads mean advertisement. Quảng cáo. You can write a book. Anh có thể viết một cuốn sách. Make videos about it. Làm video về nó. And ask people to donate. To donate means gì ta, tiếng Việt là gì? Ủng hộ, support. Donate means like you give money for a cause. Ủng hộ bằng tiền. Ủng hộ bằng tiền đi. To donate for your efforts, và ủng hộ bằng tiền cho cái nỗ lực của anh. Think about it, hãy nghĩ về điều đó đi. Giống như ông IELTS Johnny, tác giả cuốn sách này vậy đó. Alright, so let's do 1.6 now. We have little left. Còn ít lắm. Now, let's do 1.6. There are other ways to express wishes. Có những cách khác để mà biểu đạt lên cái điều ước, điều mong muốn. You have to fill in the blanks in this letter from a girl to her father. Các bạn điền vào cái khoảng trống trong cái lá thư này đi, từ một cô gái viết cho cha của cổ, để cô kể chuyện thôi. So you have 1, 2, 3. Okay, you have 7 different places. Okay, so you have to fill in there with some words you have already known. Các bạn phải điền vào chỗ này bởi những cái từ mà các bạn đã biết rồi, mà của những bài trước đây các bạn học. So these words that you have to fill in are the things you have learned before. So for example, this one is the
definition of it. Đây là cái định nghĩa của nó, mình phải điền vào cái từ mà mình đã học trước ở những bài trước. Có định nghĩa này các bạn. You have a definition here. Okay. Bài này không dễ. It's not easy. So, I'll give you 4 minutes for that. 4 phút nha. Okay, let me make it smaller so you can see it easier. Okay. Okay, let's do this one now. So, dear Dad. Ba ơi, dear Dad. I'm doing fine in the States, and so do Sean. Sean is her brother. Con đang rất là ổn ở đây ở bên nước Mỹ. Và Sean cũng vậy. Sean là em cô hoặc là anh cô. Every day I have tons of school assignment. This is 1.6, right? Okay. Every day I have tons of school assignment. School assignment là bài được giao về nhà to do. But I hoped my GPA, nhưng mà tôi hy vọng là cái điểm GPA. GPA basically it's like điểm trung bình. Điểm trung bình. I think it's GPA is what's it called? I forgot. Let me check. GPA is grade point average, bình quân điểm số. Grade point average, điểm trung bình của con. Number 2 is will be above. Number 6. I hope that my GPA will be above 4.5 out of 5. Con hy vọng là điểm bình quân của con sẽ là trên 4.5 trên 5. Will be. Cái hope này nó không có cái xu hướng mà gọi là lùi thì như là cái wish nha. So hope is basically you hope for the future, right? Luôn luôn mình hy vọng cho tương lai thì đương nhiên nó sẽ không xu hướng lùi thì. So basically you hope for the future. So you do not have to write the verb in past tense. It does not goes back one tense, you know. It doesn't. Nó không có lùi lại một thì. I hope my GPA will be above 4.5 out of 5. So I can apply for một lượng tiền đưa cho các bạn, hay là một cái sự mà học hành không phải trả phí. What is that? It's a scholarship. Very good. Scholarship là học bổng thôi. Sean is still in first year so far, and so far his grades have been good. Sean vẫn ở năm đầu tiên và so far cho đến bây giờ. So far cho tới giờ thì fully funded, được trợ vốn đầy đủ luôn á. So far his grades have been good. Nhìn chung đến bây giờ thì điểm số của em vẫn rất là tốt. And he said he wanted to work gì mà only for 4 hours per day. Part time, very good. To work part time, very good. Làm việc bán thời gian là 4 tiếng đồng hồ thôi. Work part time. To earn more for his something you do for fun and pleasure. Cái gì mà mình làm cho vui và yêu thích. And earn more for his hobbies. Và kiếm nhiều hơn cho cái những sở thích của em. He is aiming for a brand new digital piano. Em đang nhắm tới một cái piano kỹ thuật số, piano điện mới. Brand new luôn á, tức là hoàn toàn mới. Brand new means very new. Rất là mới luôn, very new. So I bet he's saving up right now. Cho nên con cá luôn á. To bet. Đánh cá. Cá luôn á. I bet he's saving up right now. Cho nên con cá luôn á là nó đang tiết kiệm cho đến hiện nay luôn á. Saving up. To save up means to save up money. Tiết kiệm tiền. Save up money. Save up, to save up money. To save up.
He also has his eye on something. Nó cũng để mắt đến một cái gì đó. New laptop. To have an eye on something. Để mắt đến điều gì đó. To have an eye on something. Để mắt điều gì đó. He also has his eye on a new laptop for gaming. Bé này nó cũng em này cũng để mắt đến một cái laptop mới cho chơi game. But don't worry dad, nhưng mà đừng có lo nha ba. I'm sure having hobbies won't affect his academic. How well you do something. Thành tích. Bạn làm giỏi cái gì đó thì nó là thành tích học tập. So basically it's academic performance. Thành tích học hành. It's academic performance, of course. Nhưng mà con sure là có hobbies, có sở thích nó sẽ không ảnh hưởng đến chuyện học hành, thành tích học hành của em con. I hope you and mom are doing great. Con hy vọng ba và má đang làm mọi chuyện rất ổn, đang rất là ok, đang rất ổn, không chuyện gì cả. I hope you are doing great means I hope everything is fine. Con hy vọng mọi thứ ổn, con hy vọng mọi thứ vẫn làm rất là tuyệt vời, mọi thứ vẫn ổn. Doing great. You are doing great. You are doing great. Mọi thứ đang rất ổn, rất ok. Do you still wash the dishes by hand? Ba vẫn rửa đĩa chén bằng tay à? It might be a good idea to do something. Có thể là một cái ý tưởng tốt. Sẽ là một ý tưởng tốt để làm cái gì đó. It's a good idea to buy what is a machine that can make life easier? Một cỗ máy mà có thể làm mọi chuyện, làm cuộc đời nó dễ dàng hơn. Đó chính là it's not a washing machine, but it's actually a dishwasher. Nó là một cái dishwasher mới đúng. So actually it should be a dishwasher. Máy rửa chén. A washing machine, it's basically dishwasher. Máy giặt. It's a good idea to buy a dishwasher. Có thể là một ý tưởng tốt để mua một cái máy giặt mới đúng. Để sửa là hai cái chỗ này trong cuốn sách được. I need to fix this two point in the book. Máy rửa chén nha, dishwasher mới đúng nha. Tại vì câu trước nó nói là ba vẫn rửa chén bằng tay à, thì câu này phải là dishwasher nó mới hợp lý. Because here he said he washed dishes by hand, right? So it might be a good idea to buy a dishwasher. My dream is to have something. Ước mơ của tôi là có cái gì đó. A modern and fully equipped apartment when I'm 30. Có một cái căn hộ được fully equipped, được trang bị đầy đủ và hiện đại khi mà con 30 tuổi. Fully equipped. Được trang bị đầy đủ và hiện đại khi mà con 30. I also know that mom has always wanted to have a nice little garden of herbs hoặc là herbs. Con cũng biết rằng là má đã luôn luôn muốn có, has always wanted to have something. Đã luôn luôn muốn có cái gì đó. A nice little garden of herbs. Một cái vườn mà herbs. Basically, let's check this word out. Basically. Well, you can pronounce in the US way. Herb. Herb. Or UK way. Herb. Nhưng mà cách nào cũng được nha. It's actually both okay. Herb. Or herb. Thảo mộc. Cây thảo mộc. Mà nó luôn muốn có một cái vườn thảo mộc nhỏ nhỏ. Tuyệt vời. So maybe I should buy more seeds for her. Cho nên là có thể con nên mua thêm nhiều hạt cho bà, for her. More seeds for her.
Seeds for her. Seed, y kéo dài nè. Seeds for Seed, hạt của cây. Seeds. Hạt cây á, hạt của cây á. More seeds for her, nên có lẽ con nên mua thêm nhiều hạt. Giống, hạt giống. Giống. Cho bà. Write me back soon. Write Viết me lại, back tức là soon. viết thư lại cho con sớm thôi nha. Love you daddy, thương ba lắm Jenny. Okay, let's do 1.7. Pronunciation practice, luyện phát âm nè. Nghiêm đọc thầy đi. In the English language, there is a vowel called schwa. Vowel. Vowel. In the English language, there is a vowel called qua, which is the most common sound. It's the most common sound. It's a lazy sound. It's a lazy sound. Unstressed. Unstressed. And you must master it. You must master it. You must master it in order to speak English more naturally. Speak English more naturally. Ở trong ngôn ngữ tiếng Anh đi, nó có một cái vowel, một cái nguyên âm, nó gọi là nguyên âm schwa hay là âm o. Mà nó là cái most common sound, nó là cái âm mà thông dụng nhất luôn. Nó là cái âm lazy sound, một cái âm mà rất là lười biếng. Âm lười á, không có được nhấn âm trên đó, nó không được nhấn âm, unstressed. Và bắt buộc các bạn phải master it. To master something means làm giỏi cái gì đó. Các bạn phải giỏi cái âm schwa này để mà nói tiếng Anh một cách tự nhiên hơn. Bắt buộc luôn á. Chứ không là mấy bạn sẽ nói tiếng Anh rất là tệ. Otherwise you speak English very badly. Now, try to practice the following words with the help of a good online dictionary and or a good teacher. Ráng làm sao luyện tập những cái từ sau đây với sự giúp đỡ của một cái cuốn từ điển mạng tốt hoặc một người giáo viên tốt. How do you say this word? Number one. Chú ý âm này. About. Chứ không phải là about. No, it's not about. It's about. How do you say this word number two? Allow. Chứ không phải là allow, not allow, no. Allow. Number three. Problem. Các bạn thấy không? Nó không bao giờ là cái nhau âm nhấn nha. Nó thường đứng trước hoặc đứng sau âm nhấn. So basically a schwa is often before or after the stressed sound. The stressed syllable. Cái âm tiết mà được nhấn thì đằng trước hoặc đằng sau đó khả năng rất cao sẽ là cái schwa. Problem. Or US is problem. Problem. UK problem. Okay, how do you say this word? Balloon. Balloon. Chứ không phải là balloon nha, không phải balloon. Nó là balloon. It's balloon. No. Chứ không phải là đâu nha. Balloon. Balloon. It's balloon.
Balloon. Balloon. How do you say this word? Một mình. Alone. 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 No. Nó là một trong những Alone. cái từ hiếm hoi mà âm schwa nó có thể được là âm nhấn. This is one of the rare cases where the schwa can be a stress Together. syllable. Alone. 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 Chứ không phải là alone. Không phải alone. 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 Cái âm schwa phải luyện rất kỹ nha. Alone. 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 Okay. How do you say cùng nhau? Together. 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 Together chứ phải là together nha, không phải together đâu. Together. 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 Okay. Try to identify the schwa in these words. Ráng làm sao xác định cái âm schwa ở từng những từ sau đây. Try to There could be identify. several of them in long words. Có thể có nhiều chúng trong một cái từ dài There hơn. could be several of them in a long word. Okay. How do you say thiên nhiên, tự nhiên? Nature. Danh từ. So it's nature. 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 How do you Nature. say tính từ thuộc về tự nhiên, thuộc về thiên nhiên? Natural. Natural. No, sai. Nature, natural. Natural. Nation, national. Natural. Nhớ là tính từ, danh từ thường không đọc giống nhau đâu nha. Like Nation, adjective and national. noun are not pronounced the same way, you know. Natural. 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 How do you say đất nước, danh từ? Nation. Nation. National. Nation. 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 How do you say thuộc về đất nước? National. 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 No. National. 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 How do you say người cha? Father. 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 Da. And of course, mother. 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 Da, chứ phải là đờ. Mother. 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 How do you Mother. say trẻ nhỏ số nhiều? How do you say trẻ nhỏ số nhiều? Children. Children, run. Children. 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 Run. How do you say mối quan hệ? Relationship. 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 Re nè, lay nè, shan nè, ship nè. Âm schwa ở đây. So schwa is there. Relationship. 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 Shan. Relationship. Relationship. Tại vì mấy bạn hay có xu hướng là shan. Sai rồi. It's not shan. It's shan. Relationship. The relationship. The relationship. The relationship. The relationship. Chứ không phải là relationship.
No, it's relationship. Relationship. Good. Okay, this is the end of Unit 5. Okay, đây là hết bài 5. So you have test 1. This one is to test your ability, your understanding of everything you have learned from Unit 1 to Unit 5. Cái bài, sau mỗi 5 bài có một cái test. Đây là test 1 thì để test cái gì? Nó test cái kiến thức về ngôn ngữ, test cái từ vựng, phát âm các thứ của tất cả những gì mà các bạn học từ bài 1, bài 5. Remember, you must score at least 40 over 50 out of 50 before you can continue to Unit 5 and 6 and onwards. Nhớ nhé, 50 câu, phải đạt được ít nhất 40 câu trước khi các bạn thể tiếp tục đến bài 6 và những bài sau đó nha. Cho nên tự làm ở nhà các bạn nha. Xong rồi có thể thầy sẽ làm cái video mà hướng dẫn cái này sớm thôi. Maybe I'll make the video about this one soon. The wrong question, of course, you can see the answer here. Cái câu trả lời nằm đây hết nè. Here, test 1. Và nó thuộc về unit nào thầy có ghi rõ luôn. So whatever units belong to whatever unit is here. There. Okay. Please do this. Okay? Please do it. Các bạn ráng học cẩn thận nha. Just study very carefully, okay? And you will be fine. Các bạn sẽ ổn thôi. You will be fine. Ok, rồi. Vậy là hôm nay chỉ có vậy thôi. Ngày thứ 6 mình học bài Unit 6 nha. So on Friday we'll do Unit 6. It's about học grammar the object in my room. Any question? No. Có hỏi gì không mọi người? Dạ, thầy cho hỏi. Cái em thấy là trong sách nó có một cái từ gọi là handsome salary, là nó cũng tương đương với là base salary. Handsome salary means like it's a very good salary. Yeah. Một cái mức lương mà rất là đẹp trai, tức là mức lương mà cao á. So it's a good salary. Là nó bằng nghĩa với từ là cái từ mà base rate ở trong các bạn. Say again. Là nó bằng cái từ hôm bữa là cái từ bài học là base high salary, là trong cái bài học có cái từ. Yeah, I think it's equal. Yeah, nghĩ chắc nó bằng đó. Anything else? Ok, nếu không có gì thứ 6 mình gặp lại học bài 6 nha. Mọi người nhớ làm này nha. Just do this one and then review everything, ok? Phải coi lại tất cả mọi thứ nha. Ok, I'll see you. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.